thay motor động cơ máy hút bụi công nghiệp tại quận 12 thành phố Hồ Chí Minh. Quý anh chị có khách hàng có nhu cầu vệ sinh hoặc là thay thế sửa chữa các loại động cơ motor như thế này thì có thể đến trực tiếp văn phòng showroom tại số 9 đường Võ Thị Phải Thái An quận 12 hoặc là trụ sở Hà Nội hoặc là Đà Nẵng của Hoàng Gia Phát hiện nay. Số điện thoại là 0934926152 anh chị nha. Vệ sinh máy cũng như là thay thế các loại motor, phụ tùng động cơ như thế này. Anh chị cảm ơn quý chị khách hàng rất là nhiều.